Chào các bạn. Viêm dạ dày là một căn bệnh rất là thường gặp. Ai cũng đã từng bị một lần trong cuộc đời. Có người có thể là triệu chứng nó nhẹ nhàng và thoáng qua, có khi chúng ta không để ý. Nó có thể là tức nặng bụng, nó có thể là nóng rát ở trên vùng thượng vị, nó có thể là ợ chua, ợ nóng, hoặc đôi khi nó chỉ là quặn bụng khó chịu. Thậm chí là có những trường hợp mà có viêm dạ dày nhưng hoàn toàn không có triệu chứng trên lâm sàng. Sẽ rất hiếm khi chúng ta tìm thấy một ca nội soi dạ dày có kết luận là nội soi dạ dày bình thường. Và một trong những cái bệnh lý viêm dạ dày hay gặp nhất đó là những cái viêm chật lồi. Cũng có rất nhiều người có những câu hỏi thắc mắc là cái viêm chật lồi ở dạ dày này có nguy hiểm hay không? Hôm nay bọn mình sẽ trả lời các bạn trong cái clip này. Xin mời các bạn. Viêm chật lồi hang vị nó là một cái tình trạng viêm mãn tính theo phân loại của Sydney năm 1996 có sửa đổi. Nguyên nhân của nó thường do cái phản ứng quá phát của nang lympho ở dưới lớp đệm của niêm mạc dạ dày. Đây là một phản ứng không đầy đủ của niêm mạc dạ dày với các tác nhân gây viêm. Và một trong các nguyên nhân hay gây viêm dạ dày nhất đó chính là vi khuẩn HP. Có nhiều nguyên nhân gây ra tình trạng viêm chật lồi ở niêm mạc dạ dày. Các nguyên nhân này nó cùng cộng hưởng với nhau, hiếm khi nó đứng đơn độc. Nguyên nhân thường gặp nhất đó là tình trạng nhiễm khuẩn HP. Chúng ta biết rằng tỷ lệ nhiễm HP ở dân số trên thế giới rất là cao, có thể chiếm tới 50%. Ở nước ta thì tỷ lệ nhiễm HP còn cao hơn nữa, có thể tới 60 đến 80%. Các nguyên nhân khác có thể gặp như là lạm dụng rượu, bia, hút thuốc, hay dùng các thuốc giảm đau chống viêm không steroid, thậm chí cả những cái đồ ăn, đồ uống như đồ chua, đồ cay, hay là các tình trạng căng thẳng, stress kéo dài. Viêm chật lồi niêm mạc dạ dày nó là một cái tình trạng viêm mãn tính. Chính vì vậy mà các triệu chứng của nó thường mơ hồ và không đặc hiệu. Có thể có nhiều bệnh nó có triệu chứng tương tự, và có thể trong cùng một đợt diễn biến của bệnh thì nó có nhiều cái tổn thương khác ở dạ dày. Ngoài cái viêm chật lồi ra, có thể nó có trào ngược dạ dày thực quản, có viêm cốc, hay là có loét dạ dày, loét hành tá tràng. Các triệu chứng thường gặp đó là tình trạng đau bụng âm ỉ ở cái vùng thượng vị, ở vùng trên rốn, có thể kèm theo những tình trạng đầy bụng, khó tiêu, hay là buồn nôn, ợ hơi, ợ chua, và đôi khi có thể là gây sút cân. Bình thường dạ dày gồm có 3 vùng: vùng phình vị, vùng thân vị và vùng hang vị. Vùng phình vị là vùng cao nhất của dạ dày, niêm mạc nhẵn bóng. Vùng thân vị thì gồm nhiều nếp niêm mạc xếp song song dọc theo thành của dạ dày. Đây là cái vùng mà chiếm diện tích lớn nhất của dạ dày. Vùng hang vị thì niêm mạc hồng hào, nhẵn, bóng. Khi mà nguyên nhân gây viêm dạ dày kéo dài, nó làm cho niêm mạc dạ dày phản ứng, và các tổ chức lympho ở lớp đệm của niêm mạc dạ dày nó phi đại, nó tăng sinh, sẽ hình thành các cái nốt niêm mạc nó gồ lên, đẩy lồi vào lòng của dạ dày. Chúng ta sẽ nhìn thấy những cái nốt chợt ở trên bề mặt của niêm mạc dạ dày, có thể nhỏ từ 1-2 mm, cũng có những trường hợp nó nổi gồ lên tận gần 1 cm. Phía trên đỉnh của các cái chật lồi này nó thường tiếp xúc với lại các dịch tiết axit ở dạ dày hay các cái thức ăn, và nó rất dễ bị loét chợt, và nó mất cái niêm mạc ở trên đỉnh của những cái chợt này. Vị trí hay gặp tổn thương nhất các cái chợt lồi đó là ở vùng hang vị. Cũng có một số ít trường hợp các cái chợt lồi nó xuất hiện cả ở vùng thân vị, và rất hiếm khi các cái chợt lồi nó xuất hiện ở vùng phình vị.
Điều quan trọng nhất trong điều trị viêm chật lồi niêm mạc dạ dày đó là chúng ta phải xem người bệnh có nhiễm khuẩn HP hay không. Nếu có nhiễm khuẩn HP thì chúng ta sẽ phải sử dụng kháng sinh và thuốc giảm tiết axit phối hợp cùng. Nếu không do tình trạng nhiễm HP thì chúng ta phải tìm xem có cái nguyên nhân nào nó gây ra tình trạng viêm mãn tính có những chật lồi này không. Nếu đó là do những cái đồ ăn, những đồ chua, đồ cay thì chúng ta sẽ phải thay đổi chế độ ăn. Nếu do tình trạng lạm dụng rượu, bia và các chất kích thích thì chúng ta cũng phải thay đổi lối sống và tránh những cái đồ uống này. Nếu do những cái tình trạng mà căng thẳng, stress, tăng tiết dịch axit kéo dài thì chúng ta sẽ phải sử dụng các thuốc giảm căng thẳng, giảm lo âu. Nếu có những cái tổn thương mà loét chợt ở trên những cái chật lồi này thì chúng ta có thể sử dụng những thuốc bao bọc niêm mạc dạ dày. Cũng cần phải đặc biệt để ý tới những cái bệnh đồng mắc khác, đặc biệt là với những trường hợp mà có những triệu chứng đau bụng hay những cái triệu chứng dữ dội hay là những cái triệu chứng cấp tính thì chúng ta phải chú ý tới những bệnh lý khác để tránh bỏ sót. Bản thân cái viêm chật lồi nó là một cái tổn thương mãn tính, các triệu chứng của nó rất là mơ hồ và hầu như nó không có triệu chứng cấp tính nào cả. Cũng có một số người khá là lo lắng, khá là sợ hãi về căn bệnh viêm chật lồi này. Bọn mình phải trấn an ngay người bệnh rằng đây là một cái tình trạng tổn thương không hề nguy hiểm. Bản thân nó là một cái tổn thương mãn tính kéo dài sau nhiều tháng, nhiều năm. Chính vì vậy các triệu chứng nó thường mơ hồ và hầu như là không có đau. Nếu có một tình trạng là tổn thương các triệu chứng nó rầm rộ cấp tính thì chúng ta phải loại trừ các cái bệnh đồng mắc khác. Chúng ta biết rằng là niêm mạc ở dạ dày nó không có các cái nhạy cảm thần kinh đau. Chính vì vậy mà các thủ thuật như là sinh thiết, như là cắt polyp hay là cắt hớt niêm mạc hay là cắt tách niêm mạc hoàn toàn chúng ta không hề đau đớn gì cả. Cũng cần phải nhấn mạnh ngay với người bệnh rằng khi mà chúng ta đã điều trị khỏi cái nguyên nhân gây ra tình trạng viêm chật lồi như tình trạng nhiễm HP, như là tình trạng ăn chua cay nhiều hay là tình trạng lạm dụng các thuốc giảm đau chống viêm không steroid thì cũng cần phải một thời gian khá là dài niêm mạc dạ dày nó mới có thể hồi phục về tình trạng bình thường được. Cũng có một số ít người rất là lo lắng rằng cái viêm chật lồi, viêm mãn tính này nó có biến đổi thành ung thư hay không. Bọn mình cũng cần phải trả lời ngay rằng viêm chật lồi hang vị không phải là ung thư dạ dày. Nó tùy thuộc vào các tổn thương khác nó có hay không, như là tình trạng viêm teo niêm mạc dạ dày, tình trạng loạn sản ruột, dị sản ruột nó có hay không, mà bác sĩ nội soi sẽ tư vấn cái thời điểm tiếp theo chúng ta cần nội soi để kiểm tra lại, hay là chúng ta tầm soát những cái tình trạng tổn thương nguy hiểm khác. Công việc của các bạn đó là chúng ta tái khám và nội soi kiểm tra lại đúng theo hướng dẫn của bác sĩ. Đây là cách để chúng ta kiểm soát bệnh tật tốt nhất và chúng ta sẽ tầm soát và phát hiện sớm được căn bệnh rất là nguy hiểm, đó là ung thư dạ dày.